Chào quý cô chú và anh chị em. Tại Việt Nam, trong 3 tháng đầu năm 2023, cả nước ghi nhận 2070 ca mắc Covid-19, trung bình 160 ca mắc mỗi tuần, tỷ lệ bệnh nặng trên mắc là 1,3%. Tuy nhiên, từ đầu tháng 4 năm 2023 đến nay, số mắc có chiều hướng gia tăng. Từ ngày 1 tháng 4, 7 tháng 4 có 278 ca tuần, tỷ lệ nặng trên mắc là 1,4%, từ 8/4 14/4 tăng lên 2.000 ca, tuy nhiên tỷ lệ nặng trên mắc là 1,1%. Cả nước đã qua 108 ngày không ghi nhận ca tử vong do Covid-19. Trong những ngày gần đây số ca mắc Covid-19 tăng nhanh, vậy cần làm gì để phòng chống dịch Covid-19 trong tình hình mới? Để tiếp tục phòng chống dịch Covid-19 có hiệu quả, chúng ta vẫn theo thông điệp 2K, tức là khẩu trang và khử khuẩn, cộng vaccine, thuốc, điều trị, công nghệ, ý thức người dân và các biện pháp khác để phòng chống dịch Covid-19 trong tình hình mới. Khẩu trang, khuyến khích đeo khẩu trang khi đến nơi công cộng. Bắt buộc đeo khẩu trang đối với người có biểu hiện bệnh viêm đường hô hấp cấp, người mắc hoặc nghi ngờ mắc Covid-19, các đối tượng trừ trẻ em dưới 5 tuổi, khi đến nơi công cộng thuộc khu vực được công bố cấp độ dịch ở mức độ 3 hoặc mức độ 4 theo quyết định số 218 trên QĐ-BIT ngày 27 tháng 1 năm 2022 hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 trên NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 và áp dụng cụ thể với một số địa điểm và đối tượng theo quyết định số 2447 trên QĐ-BIT ngày 6 tháng 9 năm 2022 của Bộ Y tế. Khử khuẩn, thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát KHUAN tay nhanh, vệ sinh các nhân sạch sẽ, vệ sinh môi trường nơi ở, nơi làm việc, học tập, vaccine, thực hiện tiêm phòng Covid-19 đầy đủ và đúng lịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Vẫn cần tiếp tục thực hiện các biện pháp về thuốc, điều trị, công nghệ, ý thức người dân và các biện pháp khác. Sử dụng thuốc theo hướng dẫn của cơ quan y tế, tuân thủ các hướng dẫn chẩn đoán, điều trị Covid-19 và khám bệnh khi có các dấu hiệu bất thường sau mắc Covid-19, sử dụng các ứng dụng công nghệ theo hướng dẫn của cơ quan chức năng nhằm kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh. Ý thức người dân, chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh, không phát tán tuyên truyền thông tin tham gia và tuân thủ các quy định về hoạt động phòng chống dịch của cơ quan chức năng. Các biện pháp khác, theo hướng dẫn của cơ quan y tế hoặc cơ quan có thẩm quyền tại trung ương và địa phương. Hướng dẫn sử dụng khẩu trang phòng chống dịch Covid-19 ở nơi công cộng, áp dụng cụ thể với một số địa điểm và đối tượng. Tại cơ sở y tế, nơi cách ly y tế, nơi lưu trú mà có người đang cách ly y tế trên đang theo dõi, giám sát y tế. Áp dụng tất cả các đối tượng, trừ những người cách ly ở trong phòng đơn, người bị suy hô hấp, người bệnh đang phải thực hiện thủ thuật theo chỉ định của bác sĩ, trẻ em dưới 5 tuổi. Đối với nhân viên y tế tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh thực hiện theo quyết định số 2171 trên QĐ-BIT ngày 5 tháng 8 năm 2022 của Bộ Y tế về hướng dẫn về lựa chọn và sử dụng phương tiện phòng hộ cá nhân trong phòng chống bệnh dịch Covid-19 tại cơ sở khám bệnh, chữa bệnh. Khi sử dụng phương tiện giao thông công cộng, máy bay, tàu hỏa, tàu thủy, tàu điện, phà, xe khách, xe buýt, taxi, áp dụng đối với hành khách, người điều khiển, người phục vụ trên phương tiện giao thông công cộng, nhân viên phục vụ, người quản lý, người lao động tại nhà ga, bến xe, bến tàu, nhà chờ khi tiếp xúc trực tiếp với hành khách. Tại trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối áp dụng đối với các đối tượng tiếp xúc trực tiếp với khách hàng như nhân viên phục vụ, người quản lý, người lao động. Tại nơi có không gian kín, không khí kém quán bar, vũ trường, karaoke, cơ sở dịch vụ xoa bóp, làm đẹp, phòng tập thể dục, thể hình, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống phục vụ tại chỗ, rạp chiếu phim, nhà hát, rạp xiếc, nhà thi đấu, trường quay áp dụng đối với các đối tượng tiếp xúc trực tiếp với khách hàng như nhân viên phục vụ, người bán hàng, người quản lý, người lao động. Tại cơ sở văn hóa, du lịch, nơi tổ chức sự kiện tập trung đông người, các công trình di tích, bảo tàng, thư viện, triển lãm, nhà trưng bày, khu du lịch, khu vui chơi, giải trí, sự kiện văn hóa, thể dục, thể thao, lễ cưới, lễ tang, lễ hội, hội chợ, áp dụng đối với các đối tượng tiếp xúc trực tiếp với khách hàng và người tham dự như nhân viên phục vụ, người quản lý, người lao động, người bán hàng. Tại nơi tiếp nhận hồ sơ, nơi giao dịch áp dụng đối với các đối tượng tiếp xúc với khách hàng, nhân viên tiếp nhận hồ sơ, nhân viên giao dịch. Kính chúc quý cô chú và anh chị em luôn mạnh khỏe và hạnh phúc. Nếu thấy video hay và ý nghĩa hãy chia sẻ cho mọi người biết. Đừng quên ấn like và đăng ký kênh ủng hộ em nhé.